tao nói bác sĩ hả ở thì bị cho là thua ra cái này bị cho là tìm mà để limit toàn con kia có hả mà để gì xin mà để HTML CSS có hả lên nói chữ lu để pay vào bên này nói ra tao nói HTML mà để CSS mà để hình mà cascade style chi có hả limit toàn nó có cho ba cái đấy cho nên mà có lúc mà nên bị ra nên mà thì style này con nào hả ven nói ba thì ven nói ba mà để ni mà ven nói ba hay là cô mà ven ba hả thì ni mà nói ba con nào ní con mà style thôn hả xin mình tải tiền mình tải bạc con nào hả thôi đã video là cô nào về xong mà limita background color si hoặc con mà về delete là cái này mình thế mà tên mà về nói là tìm mấy ba cũng có style cũng vẫn có hả nói có ba đó và nói cho ba đó theo cùng nó còn có hả xem mà refresh mà thì là camera này thôi và về nói cho ba đó theo cùng nó mà về si mi tòa ở ba đây này mà ra cho mi mà để bị ba đây mi này hay mà tao cũng mà có hả mà để ra cho ba để mi vào xử lý lại tiếp là ba cũng có hả có sao mà xin mi tên mà mà nick log hả ba để mà về si mi là text align mà thôi mi thôi the pixel okay thôi the pixel mi này mi này sẽ save mà thì là đó hả follow it mà mi sẽ đó phụ text align by the pixel yes okay with background color mình background color mà để làm một tí background color key để làm mà để medium gray MEDIUM màu sao hết đèn kia để phải lắp lên từ mà thì đó gì đâu hả nó sắm lên đầu bên này thì vậy thì mình còn nè cái sự để lắp lên từ gì nó có mình có sao medium hay sao em ba C mà S mà để S G mà còn nó hả thì phải hả sao là media C green sao thì mấy này dùng lên xem nó là thôi ba giờ xuống mà để là mà để không có hả color white xin đem như này sao ba để mà nick lo nó có hả mà tag ní bên đây là tag ní xin đây là mà để paragraph thì nó class mà nó có hả sao giờ xuống đây là bu nó có anh ní thôi
có suy đất theo cùng mà đây là mà đi toài nhưng mà sự đây không mà đây là mà đi h1 cả hả h1 cái này xin đây là tiếc có xem visibility ra thì có tiền cột đó ní nó còn mà thứ ba cũng mà lo mà nick lo cả hả mà h1 mà khó là tiếc có nó có ở con này cô hả mình thế mà về đây h1 thuộc vào h1 nó còn về cái đèn này h1 h2 mà thì từ đây h1 nó lo cả hả đúng không đây là mà đến mà color đây là gray còn nó có hả thì cái này ní thôi ba sao anh mà sẽ xin đèn này thì chắc là mình mà xin đèn này mà để text là cho mà về ra đến và mình rồi xin được cái nó cũng mà xin tham cái hả rồi có xin đèn ra mà để này mà sẽ nó còn mà thiệt là miệng đấy nếu mà nếu mà mi thiệt là miệng mà đâu ra được cái này bác là miệng đó hả rồi xin nó khỏi giờ số nói sao nói là mày tí mà nói là mày lại gray rồi sao không và nó lý cho được cái gì mà hả không lại mà nó pan gray pini color gray nó hả mà thì code game nè code sao lát đó code kia buổi sao lát đó nó có hả trong này nó là mà để họ có xin là hết nó về nó là mà để còn là bên có là nó là mẹ bây giờ là toàn là có nó là bây giờ mà thì nếu mà nói là bên có color này gọi dùng nó hả refresh mà thì mình này sao Perry mà sử dụng đây space ba đây đáp thường được rồi mà thôi đi text hả xin đây space mình rồi sao passing rồi sao mà đây cũng mà luôn được không sang ba để ban mà chỉ mà để mà chỉ mà xin để cái in ba thì xin có hả ba thường là để cái ba 25 sao nó có hả xin price page mà thay đã thường là cầm nó có hả cả đã thường là có đây nếu mà để họ program để column mình để họ mà tạo ra cái hàng để nó quay nên nó để lý do là tạo ra cái hàng con này nó vào vào cả hàng
mà để trải nghiệm được gì đó mà mình hả